Bạn đã thấy hầu hết các thành phần của phát hiện đối tượng. Trong video này, hãy cùng ghép tất cả các thành phần lại với nhau để tạo thành thuật toán phát hiện đối tượng IOLO. Đầu tiên, hãy xem cách bạn xây dựng tập huấn luyện của mình. Giả sử bạn đang cố gắng huấn luyện một thuật toán để phát hiện 3 đối tượng, người đi bộ, ô tô và xe máy, và bạn sẽ không cần phải có lớp nền đầy đủ một cách rõ ràng. Vì vậy chỉ cần 3 nhãn lớp ở đây. Nếu bạn đang sử dụng 2 hộp neo, thì đầu ra Y sẽ là 3 x 3, bởi vì bạn đang sử dụng ô lấy 3 x 3. Nhân 2, đây là số lượng neo. Nhân 8, vì đó là chiều của phần này. 8 thực ra là 5, đó là, và sau đó cộng với số lượng lớp. Vì vậy, 5, bởi vì bạn có PC và sau đó là các hộp giới hạn, đó là 5, và sau đó C1, C2, C3, chiều bằng số lượng lớp. Và bạn có thể xem cái này là 3 x 3 x 2 x 8 hoặc 3 x 3 x 16. Vì vậy, để xây dựng tập huấn luyện, bạn đi qua từng ô trong số 9 ô lưới này và tạo thành vector đích Y thích hợp. Vì vậy, hãy lấy ô lưới đầu tiên này. Không có gì đáng để phát hiện trong ô lưới đó. Không có lớp nào trong 3 lớp, người đi bộ, ô tô, xe máy, xuất hiện trong ô lưới phía trên bên trái. Và vì vậy, mục tiêu Y tương ứng với ô lưới đó sẽ bằng thế này. Trong đó PC cho hộp neo đầu tiên bằng 0, bởi vì không có gì liên quan đến hộp neo đầu tiên, và cũng bằng 0 cho hộp neo thứ hai. Và vì vậy, tất cả các giá trị khác này đều không quan trọng. Bây giờ, hầu hết các ô lưới không có gì trong chúng. Nhưng đối với ô ở đằng kia, bạn sẽ có vector đích Y này. Vì vậy, giả sử rằng tập huấn luyện của bạn có một hộp giới hạn như thế này cho ô tô, nó chỉ rộng hơn một chút so với chiều cao của nó. Và vì vậy, nếu hộp neo của bạn là hộp neo 1, đây là hộp neo 2, thì hộp màu đỏ có IOU cao hơn một chút với hộp neo 2. Và vì vậy, chiếc xe được liên kết với phần dưới của vector. Vì vậy, hãy chú ý rằng PC liên kết với hộp neo 1 bằng 0. Vì vậy, bạn không quan tâm đến tất cả các thành phần này. Sau đó, bạn có PC này bằng 1. Sau đó bạn nên sử dụng những thứ này để xác định vị trí của hộp giới hạn màu đỏ và sau đó chỉ định rằng đối tượng chính xác là lớp 2, phải không? Rằng đó là một chiếc xe hơi. Vì vậy, bạn trải qua điều này, và đối với mỗi vị trí trong 9 vị trí lưới của bạn, đối với mỗi vị trí trong 3 x 3 vị trí lưới của bạn, bạn sẽ đưa ra một vector như thế này, đưa ra một vector 16 chiều. Và đó là lý do tại sao đầu ra cuối cùng sẽ là 3 x 3 x 16. Và như thường lệ, để đơn giản trên slide này, tôi đã sử dụng lưới 3 x 3. Trong thực tế, nó có thể giống như 19 x 10, 9 x 16. Hoặc trên thực tế, nếu bạn sử dụng nhiều hộp neo hơn, có thể là 19 x 19 x 5 x 8. Bởi vì 5 x 8 là 40. Vì vậy, nó sẽ là 19 x 19 x 40. Đó là nếu bạn sử dụng 5 hộp neo. Vậy là huấn luyện. Và bạn huấn luyện một công nét, có đầu vào là một hình ảnh, có thể là 100 x 100 x 3. Và công nét của bạn cuối cùng sẽ xuất ra đầu ra này trong ví dụ của chúng ta, 3 x 3 x 16 hoặc 3 x 3 x 2 x 8. Tiếp theo, hãy xem cách thuật toán của bạn có thể đưa ra dự đoán. Cho một hình ảnh mạng neuron của bạn sẽ xuất ra khối 3 x 3 x 2 x 8 này, trong đó đối với mỗi ô trong số 900 ô. Bạn nhận được một vector như thế. Vì vậy, đối với ô lưới ở phía trên bên trái, nếu không có đối tượng nào ở đó, hy vọng mạng neuron của bạn sẽ xuất ra số 0 ở đây, và số 0 ở đây, và nó xuất ra một số giá trị. Mạng neuron của bạn không thể xuất ra một dấu chấm hỏi, nó không thể xuất ra một giá trị không quan tâm. Vì vậy, nó xuất ra một số con số cho phần còn lại. Nhưng những con số này về cơ bản sẽ bị bỏ qua vì mạng neuron đang nói với bạn rằng không có đối tượng nào ở đó. Vì vậy, nó không thực sự quan trọng cho dù nó xuất ra như một hộp giới hạn hay như một mệnh đề. Nó về cơ bản sẽ chỉ là một tập hợp các con số ít nhiều là nhiễu. Ngược lại, đối với hộp này ở đây, hy vọng giá trị của Y mà tôi sẽ đặt cho hộp đó ở phía dưới bên trái. Hy vọng nó sẽ là một cái gì đó giống như số không cho hộp giới hạn 1, và sau đó chỉ xuất ra một loạt các con số, chỉ là nhiễu. Hy vọng rằng nó cũng sẽ xuất ra một tập hợp các con số tương ứng để chỉ định một hộp giới hạn khá chính xác cho chiếc xe. Đó là cách mạng neuron sẽ đưa ra dự đoán.
cuối cùng, bạn sẽ chạy cái này qua non-max suppression. Vì vậy, để làm cho nó thú vị, hãy xem một hình ảnh thử nghiệm mới. Đây là cách bạn sẽ chạy non-max suppression. Nếu bạn đang sử dụng 2 hộp neo, thì đối với mỗi ô trong số 9 ô lưới, bạn sẽ nhận được 2 hộp giới hạn dự đoán. Một số trong số chúng sẽ có xác suất rất thấp, PC rất thấp, nhưng bạn vẫn nhận được 2 hộp giới hạn dự đoán cho mỗi ô trong số 9 ô lưới. Vì vậy, hãy nói rằng đó là các hộp giới hạn bạn nhận được. Và lưu ý rằng một số hộp giới hạn có thể vượt ra ngoài chiều cao và chiều rộng của ô lưới mà nó xuất phát. Sau đó, bạn loại bỏ các dự đoán có xác suất thấp. Vì vậy, hãy loại bỏ những cái mà ngay cả mạng Neutron cũng nói, chà, đối tượng này có lẽ không có ở đó. Vì vậy, hãy loại bỏ những thứ đó. Và cuối cùng, nếu bạn có 3 lớp bạn đang cố gắng phát hiện người đi bộ, ô tô và xe máy, những gì bạn làm là đối với mỗi lớp trong 3 lớp. Chạy độc lập non-max suppression cho các đối tượng được dự đoán là đến từ mệnh đề đó, nhưng sử dụng non-max suppression cho các dự đoán của mệnh đề người đi bộ, chạy non-max suppression cho mệnh đề ô tô, và chạy non-max suppression cho mệnh đề xe máy, nhưng chạy 3 lần về cơ bản để tạo ra các dự đoán cuối cùng. Và vì vậy, đầu ra của điều này hy vọng rằng bạn sẽ phát hiện ra tất cả ô tô và tất cả người đi bộ trong hình ảnh này. Vậy là xong thuật toán phát hiện đối tượng IOLO. Đây thực sự là một trong những thuật toán phát hiện đối tượng hiệu quả nhất, cũng bao gồm nhiều ý tưởng hay nhất trong toàn bộ tài liệu về thị giác máy tính liên quan đến phát hiện đối tượng. Và bạn có cơ hội thực hành triển khai nhiều thành phần của thuật toán này trong bài tập lập trình của tuần này.